tiên Mèo sẽ bật cái bếp mini này lên. Sau đó thì mình sẽ đặt nồi lên và đổ cho nước gần đầy nồi nhé. Để làm ra món ăn này thì nguyên liệu không thể thiếu đó chính là mì ramen. Mèo sẽ cho mì vào và thần trong khoảng thời gian là 5 phút nhé. Khi mà mì của chúng ta đã chín thì Mèo sẽ vớt ra và để thật là ráo nước nhé. Mèo lại tiếp tục đặt nồi lên để làm nước dùng cho mì ramen nhé. Ở đây Mèo sử dụng 2 cốc nước. Và sẽ thêm một muỗng nước tương gia truyền của dòng tộc Mèo để lại. Và khuấy thật đều lên nhé. Mèo sẽ sử dụng vài cây nấm đông cô để thả vào nồi nước dùng nhé. Lần này Mèo đầu tư hẳn quả chảo to bự như này luôn. Sau đó Mèo sẽ cho thêm ít dầu ăn vào. Đúng là làm màu quá đi à. Sau đó thêm tôm và đảo đều lên. Sau đây là màn trình diễn đầu bếp của Mèo. Mèo sẽ cố gắng hất lên tổng đầu bếp chuyên nghiệp, nhưng mà thôi bỏ ý nghĩ này đi. Không có sao hết, về luyện tập là được. Mà thôi chỉ cần đảo là được thôi mà, miễn là làm chín tôm là được. Sau đó Mèo sẽ tắt bếp. Và mình sẽ đổ tôm ra bát. Do quá lười không muốn cắt ra và đổ đầy dầu vào bát luôn này. Lại một lần chơi trội không hề kém, Mèo sẽ sử dụng một quả trứng vịt bỏ vào nồi để luộc. Sau khoảng 7 phút Mèo sẽ tắt bếp đi. Hô biết. Gì vậy? Đây là trứng chim cút mà, đâu phải trứng vịt. Thôi dẹp chuyện và trứng sang một bên đi. Mình sẽ vớt nấm ra khỏi nồi nước dùng. Và bây giờ mình sẽ cho mì đã trần vào bát. Đổ nước dùng mì vào. Rắc thêm một ít hành lá vào. Cuối cùng là xếp trứng, tôm, chả cá Naruto và nấm đông cô vào bát. Mấy chế có thấy Mèo dùng đũa bá đạo không? Do cái đôi đũa nó quá mini dẫn đến Mèo lắp nó bị sao sao ấy. Ta-da! Thế là đã hoàn thành xong một bát mì ramen hải sản cực kỳ ngon luôn này. Mèo sẽ bỏ tram ra để chơi nhá. Đó. Trông cái slime rất là đẹp nên Mèo không nỡ lòng nào để chơi.